Uống rượu chợ say à? Uống say từ sáng à? Từ sáng đến giờ chưa tỉnh á? Thế ngủ đây lâu chưa? Không nói được à? Thế trông lên bao giờ? Nhà tít trên kia. Phải trông nhờ không người khác lấy mất đấy nhỉ. Uống rượu chợ buổi sáng, từ sáng nay gì? Nhà ở đây sao? Nhà đi mấy tiếng mới đến nơi? Ơ, không nói được à? Chị Pau à? Về phải lấy được cô vợ như này. Trông chồng này chứ.